Nếu có một dự án hạ tầng nào trong vài năm qua thay đổi cách vận chuyển hàng hóa, con người của cả một quốc gia, thì đó chính là tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào dài hơn 1.000 km, khai trương vào cuối năm 2021. Đây là tuyến đường giúp Lào, một đất nước bị khóa giữa núi rừng, có thêm một đường mở ra thế giới. Lần này bằng đường sắt tốc độ cao, có thể kết nối thẳng từ Côn Minh đến Viêng Chăn chỉ trong vài giờ. Côn Minh ở đây là một thành phố tương đối nổi tiếng với những người Việt Nam. Thành phố này là thủ phủ của tỉnh Vân Nam Trung Quốc, nằm ở phía bờ nam của hồ Điền Trì, đôi khi còn được gọi là hồ Côn Minh. Thành phố này còn được gọi là Xuân Thành, tức là thành phố mùa xuân. Nó có độ cao trung bình gần 2.000 m so với mực nước biển và có lịch sử 2.400 năm, là trung tâm văn hóa, kinh tế, giao thông quan trọng của tỉnh Vân Nam. Tuyến đường sắt này kết nối Côn Minh với Viêng Chăn, thủ đô của Lào. Và câu chuyện này thú vị ở chỗ, chỉ sau 4 năm, tuyến đường này đã chuyên chở được hơn 60 triệu lượt hành khách, hơn 70 triệu tấn hàng hóa, giúp giảm khoảng 40 cho đến 50% chi phí vận chuyển dọc hành lang kinh tế, thậm chí khiến 40 khu công nghiệp vận chuyển mới mọc lên như nấm dọc tuyến đường ray. Điều thú vị nhất, dù Việt Nam không bỏ đồng nào vào dự án, nhưng chúng ta đang được hưởng lợi gián tiếp từ dự án này. Lào rất cần những tuyến đường để kết nối quốc gia với các nước xung quanh, bởi vì đây là quốc gia duy nhất ở Đông Nam Á không có biển. Ở giữa là những dãy núi trùng điệp kéo dài từ Bắc xuống Nam, chiếm hơn 70% diện tích đất nước. Địa hình giống như một chiếc bát úp xuống, rừng, núi, vách đá dựng đứng, dòng Mekong lớn chạy dọc biên giới nhưng không thông ra biển của chính mình. Chính địa lý này đã khiến Lào bị khóa suốt hàng trăm năm. Không có biển thì lấy đâu ra cảng nước sâu, đường bộ nhỏ hẹp thì vận tải đắt đỏ, địa hình hiểm trở thì xây cầu đường rất tốn kém. Vận chuyển ngay trong nước còn chậm thì hàng hóa lại càng khó cạnh tranh. Một đất nước như vậy muốn phát triển gần như là bó tay.com. Nhưng đây là lúc địa lý bỗng nhiên đảo chiều số phận. Lào lại nằm đúng giữa tuyến Bắc Nam nối Trung Quốc với khu vực Đông Nam Á. Thế nên ai muốn đi đường bộ từ Côn Minh kết nối với Bangkok, kết nối với Kuala Lumpur hay kết nối với Singapore thì đều phải đi qua Lào. Đó là lý do Trung Quốc nhìn thấy giá trị chiến lược ở đây. Chỉ cần một tuyến đường sắt xuyên Lào, toàn bộ ASEAN sẽ được kết nối với phần Tây Nam Trung Quốc như một cơ thể hoàn chỉnh. Từ một đất nước nằm giữa rừng, Lào trở thành đất nước nằm giữa hành lang kinh tế mới. Hãy nói một chút về quy mô đường sắt Lào-Trung Quốc. Tuyến đường sắt này dài 1.035 km, trong đó có 414 km chạy trên đất của Trung Quốc. Đây là quãng chạy từ cửa khẩu Boten đến thành phố Côn Minh. Tiếp đó là 621 km thuộc Lào chạy từ Boten về tới thủ đô Viêng Chăn. Và điều thú vị là hơn 60% chiều dài tuyến ở Lào là hầm và cầu. Tại sao lại phải xây nhiều hầm nhiều cầu như vậy? Bởi vì địa hình quá dốc và quá nguy hiểm. Người ta thống kê được rằng trên lãnh thổ Lào có tổng cộng 75 đường hầm lớn nhỏ, tổng cộng 167 km hầm, 167 cây cầu và hơn 62 nhà ga. Toàn bộ tuyến thiết kế tiêu chuẩn cho tàu 160 km/h với hành khách và 120 km/h với tàu hàng. Để xây một tuyến đường như vậy ở một quốc gia núi non trùng điệp và phức tạp như nước Lào, gần như không tập đoàn nào trên thế giới dám đảm nhận trừ Trung Quốc. Chúng đã xây hơn 4 vạn km đường sắt cao tốc trong vòng hơn một thập kỷ, chủ yếu xuyên núi và vượt sông, thậm chí có những nơi địa hình còn khắc nghiệt hơn cả tại nước Lào. Đó là lý do Lào chọn nhà thầu Trung Quốc. Họ có kinh nghiệm, có tốc độ thi công, có khả năng cung cấp vốn, điều này cực kỳ quan trọng. Và còn quan trọng nhất, họ có năng lực hoàn thiện một hạ tầng mà Lào chưa bao giờ có, chưa bao giờ nghĩ sẽ làm trong lịch sử. Thế nên khi chuyến tàu đầu tiên chạy từ Boten về Viêng Chăn, người Lào đã ví nó là con đường đưa đất nước bước vào kỷ nguyên công nghiệp hóa. Trước đó, đi từ Bắc tới Nam Lào mất 2 ngày đường bộ. Đường thì xấu, đèo thì dốc, xe thì ì ạch. Khi đường sắt chạy, hành trình này chỉ còn 3 đến 4 tiếng, lại mát mẻ, an toàn, không bụi và không nguy hiểm. Từ một đất nước cách trở, Lào bỗng có một đường cao tốc ở trên ray, thậm chí là trên mây, hiện đại nhất lịch sử của họ. Và ngay năm đầu tiên, hiệu quả kinh tế đã xuất hiện. Nhưng đến năm thứ tư thì người ta mới thấy hiệu quả kinh tế còn lớn hơn rất nhiều. Trung Quốc đã công bố thống kê mới nhất. Sau 4 năm vận hành, tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào đạt những kỳ tích khó tin nhưng có thật. Khó tin là khó tin như thế nào? Vận chuyển được 62,5 triệu lượt, trong khi năm đầu tiên chỉ là 600.000 lượt mỗi tháng. Thì đến năm 2025, con số lên đến 2,5 triệu lượt mỗi tháng ở giai đoạn cao điểm. Chúng ta phải biết rằng dân số Lào chỉ hơn 7 triệu người mà 2,2 triệu lượt hành khách đi mỗi tháng ở giai đoạn cao điểm là cực kỳ lớn. Tất nhiên phía Trung Quốc thì người Trung Quốc đi vẫn là chủ yếu. Người Trung Quốc đi 5 phần thì người Lào đi chỉ 1 phần mà thôi. Nhưng kể cả chỉ tính 1 phần thì trong 4 năm vừa rồi cũng đã có tổng cộng hơn 11 triệu lượt người Lào đi tuyến đường sắt này.
Có nghĩa là số lượt người đi còn nhiều hơn cả dân số của đất nước. Nghĩa là người Lào cũng đang đi trong nước rất nhiều. Du lịch Lào có cơ hội thay máu. Nhưng câu chuyện thực sự còn nằm ở con số hàng hóa. Từ 2 chuyến tàu xuyên biên giới một ngày, số chuyến hiện nay tăng lên 23. Năng lực vận tải từ 2.000 tấn một ngày lên 2.800 tấn một ngày. Tổng cộng 16 triệu tấn hàng xuyên biên giới đã chạy qua Lào, tới các tỉnh của Trung Quốc, tới các quốc gia ASEAN và vùng lãnh thổ. Danh mục hàng hóa mở rộng lên 3.800 loại, từ cao su Lào, quặng đồng, gạo Campuchia, trái cây Thái Lan, hạt điều Việt Nam, linh kiện điện tử, hàng tiêu dùng. Chưa từng có tuyến đường nào trong lịch sử nước Lào có hiệu suất tăng trưởng nhanh như vậy. Lợi ích kinh tế ở đây là rất nhiều, nhất là việc Lào đã cắt giảm được chi phí vận chuyển. Chi phí vận tải từ Côn Minh, Thái Lan qua Lào giảm được khoảng 50%. Bởi vì trước đây phải đi đường bộ 2-3 lần đổi xe, chi phí cao và đi rất chậm. Nay, tàu chở container chạy một mạch. Hay chi phí vận chuyển nội địa Lào cũng giảm tới 40%. Bởi vì Lào từ lâu bị bóp nghẹt vì vận tải nội địa quá đắt. Chỉ một tuyến đường sắt đã mở quá cho nền kinh tế Lào. Nhờ chi phí giảm sâu, hàng Lào cạnh tranh hơn, nông sản Lào bán được giá hơn, doanh nghiệp quốc tế bắt đầu đặt nhà máy trong lãnh thổ của nước Lào. Cũng nhờ tuyến đường sắt này, chính phủ và doanh nghiệp đã quy hoạch và xây dựng hơn 40 khu công nghiệp hoặc những khu vận chuyển xuyên suốt từ Boaten đến Viêng Chăn. Các khu này chuyên về chế biến cao su, chế biến khoáng sản, những nhà máy pin và vật liệu mới, những nhà máy công nghệ sinh học, cơ khí linh kiện điện tử hay là những trung tâm để phân phối hàng hóa. Một tuyến đường sắt dài hơn 600 km trong lãnh thổ nước Lào, chưa cộng với đoạn chảy bên lãnh thổ Trung Quốc, nhưng đã tạo ra một dải đô thị công nghiệp theo trục dọc hiếm có trong lịch sử. Từ một nền kinh tế chỉ phụ thuộc vào thủy điện, nông nghiệp, Lào bắt đầu chuyển thành nền kinh tế công nghiệp nhẹ và đã bắt đầu có dấu hiệu của kinh tế vận chuyển. Sau những lợi ích về hàng hóa và vận chuyển con người là lợi ích về du lịch, Lào lột xác trở thành một điểm đến mới. Từ khi tuyến đường mở, việc du lịch giữa Côn Minh, Luông Pha Bang, Vang Vieng và Viêng Chăn trở thành một trend cực mạnh. Combo đường sắt cộng du lịch đã hút khách quốc tế. Tính đến nay đã có khoảng 650.000 khách từ hơn 120 quốc gia đi tàu quốc tế Côn Minh Viêng Chăn. Du khách các nước bây giờ sang Lào đã tiện hơn. Đối với Trung Quốc, đây cũng là một bước tiến chiến lược. Trước kia hàng hóa từ Vân Nam muốn xuống Đông Nam Á phải đi qua Biển Đông hoặc đi đường bộ nhỏ hẹp qua Quảng Tây. Giờ đây chỉ cần lên tàu ở Côn Minh là chạy thẳng tới Lào, có thể nối sang Thái Lan, tương lai chạy xuống Malaysia và sau đó là Singapore. Một tuyến đường hoàn toàn không phụ thuộc vào biển. Đây là lợi ích chiến lược mà Trung Quốc theo đuổi nhiều năm. Mở cửa ngách xuống ASEAN bằng đường bộ, đường sắt mà không cần phải thông qua những tuyến hàng hải. Điều thú vị nhất trong câu chuyện này nằm ở chỗ Việt Nam hoàn toàn không tham gia xây dựng tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào, không bỏ một đồng vào dự án, không gánh rủi ro tài chính, nhưng lại trở thành quốc gia hưởng lợi gián tiếp nhiều nhất trong toàn khối ASEAN. Lý do rất đơn giản, Lào là quốc gia không có biển và khi tuyến đường sắt này đẩy hàng hóa xuống sát biên giới Việt Nam hơn bao giờ hết, thì cửa ra Biển Đông gần nhất, thuận tiện nhất của Lào chính là những cảng biển của Việt Nam. Trong số đó, cảng Vũng Áng ở Hà Tĩnh có vị trí đặc biệt quan trọng vì chỉ cách Viêng Chăn khoảng hơn 500 km theo đường bộ, lại được kết nối trực tiếp bằng quốc lộ 8 và quốc lộ 12 xuyên dãy Trường Sơn. Đây từ lâu đã là cửa sổ ra biển mà Lào phụ thuộc nhiều nhất và chúng ta cũng ưu ái Lào rất nhiều ở Vũng Áng. Khi hàng hóa chuyển từ đường sắt đổ xuống phía Nam Lào với tốc độ nhanh hơn, ổn định hơn, Vũng Áng trở thành lựa chọn tự nhiên cho hàng xuất khẩu của Lào. Bên cạnh đó, cảng Cửa Lò ở Nghệ An cũng hưởng lợi, đặc biệt với những mặt hàng nông sản, khoáng sản và hàng nhẹ của các tỉnh Trung và Nam Lào như là Siêng Khoảng, Bô Ly Kham Say hay Savanakhet. Hàng hóa đi qua đường sắt xuống các trung tâm vận chuyển tại Vang Vieng và Viêng Chăn, sau đó vừa sang Việt Nam theo các tuyến quốc lộ giúp thời gian ra cảng rút ngắn đáng kể. Việc hàng hóa được đưa sát biên giới Việt Nam hơn nhờ đường sắt giúp Việt Nam gần như mặc nhiên trở thành cửa ra biển tối ưu nhất của Lào, tuyến ngắn nhất, rẻ nhất, an toàn nhất. Nói một cách đơn giản, tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào đưa hàng hóa về gần lãnh thổ Việt Nam hơn và chỉ cần Việt Nam mở đúng cánh cửa tại các cảng biển, dòng chảy đó sẽ tự nhiên hơn bao giờ hết. Du khách quốc tế đi qua tuyến Trung Quốc, Lào cũng dễ dàng sang Việt Nam. Từ Luông Pha Bang, Vang Vieng, Viêng Chăn, du khách có thể đến Điện Biên hay là Hà Nội cũng dễ dàng. Tour liên tuyến Trung Quốc, Lào, Việt Nam đã bắt đầu hình thành. Việt Nam cũng hưởng lợi từ tăng trưởng của Lào. Lào càng mạnh về vận chuyển, càng mạnh về đầu tư, càng mạnh về du lịch thì nhu cầu nhập khẩu hàng Việt Nam sẽ càng tăng. Đó là lý do nhiều doanh nghiệp Việt Nam mở chi nhánh tại Luông Pha Bang, Viêng Chăn hay là Savanakhet. Tuyến Côn Minh, Viêng Chăn là điểm khởi đầu. Sau này khi tuyến Viêng Chăn Bangkok hoàn thiện, Thái Lan, Malaysia, Singapore nối tiếp, Việt Nam sẽ nằm cạnh một xa lộ kinh tế xuyên lục địa. Như vậy chúng ta có thể thấy,
1.035 km đường sắt sau 4 năm đã tạo ra nhiều thay đổi kinh tế tích cực cho Lào. Tuyến đường sắt Trung Quốc-Lào không chỉ là một công trình kỹ thuật, nó là một việc giúp cho Lào có những bước tiến để mở ra với thế giới, một mạch máu vận chuyển mới, một trục du lịch thương mại đầu tư hiếm thấy và là một cơ hội gián tiếp cho Việt Nam. Địa lý đã từng khóa chặt Lào trong rừng núi. Đến năm 2021, đường sắt đã mở then cửa. Việt Nam lại giúp Lào mở then cửa với cảng Vũng Áng. Lào đã bước sang một giai đoạn từ một đất nước phụ thuộc thành một nút giao mới của khu vực. Nếu nói địa lý là số phận, thì tuyến đường sắt này cộng với cảng biển Việt Nam hỗ trợ Lào là minh chứng cho thấy số phận có thể thay đổi bằng việc đặt đường ray đúng chỗ và quan trọng hơn, có một người anh em ở bên cạnh, đó là Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.